Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Hôm nay... Ê, Lulu, hôm nay làm cái gì mà vui thế? Trông hí ha hí hửng, kiếm được cái gì mà vui vậy? Hát mới chà hò. Hôm nay công ty tôi chứng nhận cho tôi trở thành auditor nội bộ, có chứng chỉ các kiểu. Bây giờ tự tin đi audit các kiểu rồi, mà không sợ bố con thằng nào hết. Chứng nhận á? Ông nhìn chứng chỉ tôi nhận đây này. Chứng chỉ đẹp đấy. Cái này được công ty ông cấp à? Công ty ông làm về lĩnh vực gì đấy? Công ty tôi chuyên gia công đồ cơ khí thôi. Đang chuẩn bị đánh giá ISO 9001. Sếp tôi bảo là để đánh giá nội bộ thì công ty ta cần phải có auditor về ISO. Thế là tôi và mọi người được sếp tập hợp lại, học trong vài tiếng. Sau đấy ai qua bài kiểm tra thì sếp tôi cấp cho cái chứng chỉ này. Do vậy, ngày hôm nay tôi đã được chứng nhận trở thành đánh giá viên nội bộ rồi. Hay đấy. Cơ mà Lulu này, tôi nghe cả quá trình ông kể thì nghe vẻ ông dùng từ hơi sai sai. Sai ở đâu? Sai vì ông dùng từ chứng nhận cho cả quá trình vừa rồi. Học với đào tạo thì cử thế mà, sao lại không phải là chứng nhận? Vì công ty ông làm gì có thẩm quyền để chứng nhận đâu. Vì thế ông dùng từ chứng nhận ở đây là không hợp lý. Thế á? Tôi cứ tưởng đào tạo xong rồi thi rồi phát chứng chỉ thì đó gọi là quá trình chứng nhận. Không phải thế đâu. Nó có một quy định cụ thể, định nghĩa rõ ràng cơ. Khi nói đến chứng nhận thì phải theo cái định nghĩa đấy. Nếu ông chưa rõ về chứng nhận thì ngày hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chứng nhận nha. Thế thì khai sáng cho anh em đi nào. Ok, vậy thì chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Mở đầu lúc nào cũng là bài học về từ vựng phải không Lala? Chuẩn luôn. Để làm quen với các thuật ngữ trong ngành chất lượng, các video của tôi luôn cung cấp cho ông và mọi người các thuật ngữ tiếng Việt cộng với thuật ngữ tiếng Anh. Ông xính ngoại quá đấy. Không phải xính ngoại đâu. Ngay cả nhiều nơi, các cơ quan tổ chức của Việt Nam đi chăng nữa thì cũng dùng các thuật ngữ tiếng Anh này trong lúc trao đổi tiếng Việt ấy. Như là update báo cáo này. Hay là hôm nay em ở lại overtime chẳng hạn. Hay là các bạn sinh viên hay nói về em đi làm part time job. Rồi có người lại bảo là tôi đi training. Không phải mọi người xính ngoại đâu, mà nhiều lúc dùng tiếng Việt cảm thấy nó không đủ ý. Kiểu như là tiếng Việt không cover hết các cái ý của người ta nói. Đấy, tôi lại vừa dùng từ cover khi nói tiếng Việt rồi đấy. Cho nên trong lúc làm việc, nhất là đối với ngành nghề chất lượng, bạn sẽ hay nghe các từ chuyên ngành bằng tiếng Anh, ngay kể cả khi hai người Việt nói chuyện với nhau đi chăng nữa. Ví dụ như là audit này, finding này, auditor này, standard này, parameter này, vân vân, rất nhiều từ. Do vậy, mình sẽ cung cấp các thuật ngữ tiếng Anh đi kèm để cho các bạn đỡ bỡ ngỡ. Nếu tình cờ bạn nghe dân kỹ thuật chuyên ngành chất lượng chẳng hạn nói chuyện với nhau ấy, mà họ dùng các thuật ngữ ấy, thì bạn có thể dễ dàng hiểu được mà không phải xoắn gì cả. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn được học với Lala Plus rồi mà. Ok, được đấy. Bây giờ trở về với chủ đề ngày hôm nay thôi. Chủ đề ngày hôm nay là gì ấy nhỉ? Là chứng nhận đấy, trời ơi. Vậy thì chúng ta bắt đầu với từ chứng nhận nào. Chứng nhận trong tiếng Anh là certify. Thảo nào tôi hay nghe thấy người ta bảo anh ấy chị ấy được certify rồi, đảm bảo có năng lực tốt. Thì có giống câu cháu ở nhà ngoan lắm không? Câu ở định nghĩa của chứng nhận certify như sau. Chứng nhận là xác nhận sự phù hợp của bên thứ ba đối với các sản phẩm, quá trình, hệ thống hoặc là chuyên gia. Đây là định nghĩa đâu thế? Định nghĩa của ISO đó. Cụ thể đó là tiêu chuẩn Việt Nam ISO IEC 17000 2005. Như ông đã thấy, chứng nhận ở đây
đầu ra của quá trình chứng nhận này là xác định sự phù hợp của sản phẩm, quá trình, hệ thống, hoặc kể cả chuyên gia, hay có nghĩa chính là con người đấy. Tiếp tục mở rộng cái định nghĩa ISO này. Chứng nhận là một chương trình tự nguyện do một tổ chức độc lập quản lý, vận hành. Nó ủy quyền và xác nhận đảm bảo năng lực, kỹ năng, tri thức cho các cá nhân là đầy đủ và phù hợp trong một khoảng thời gian cụ thể. Chứng chỉ dành cho những người đáp ứng được các tiêu chí được xác định từ trước và các tiêu chuẩn hóa về các kiến thức, kỹ năng và năng lực. Tức là họ đạt được các cái tiêu chuẩn định ra trước. Ồ, khoan đã. Chứng nhận có hạn sử dụng hả? Chỉ sử dụng trong một khoảng thời gian cụ thể sao? Đúng rồi, nó có hạn sử dụng. Hay nói chính xác hơn thì chứng chỉ của cái quá trình chứng nhận này có xác định thời gian hiệu lực từ ngày cấp là ngày nào cho đến ngày hết hiệu lực. Sau đấy thì người ta không tính cái chứng chỉ đấy nữa. Nếu ông có chứng chỉ nhưng mà nó không có hạn, tức là không có ngày hết hiệu lực ấy, thì chắc chắn đó không phải là sự chứng nhận nhá. Có thể lấy ví dụ cho ông về cái chứng chỉ ISO 9001 mà bất kỳ tổ chức nào đều có. Thì bạn có thể nhìn vào, nó có hạn trong vòng 3 năm. Đây. Hoặc là đây. Cơ mà tổ chức tôi đã có đâu mà biết. Biết trước để sau này ấy, nếu thấy tổ chức bạn nhận được cái chứng chỉ ấy, mà không có hạn ấy, chỉ biết đằng mà thắc mắc. Không có hạn thì càng mừng chứ làm sao. Đỡ phải tái chứng nhận chứng đủ. Không được. Nếu như thế thì vi phạm quy định về audit. Đối với riêng tổ chức bạn thì có thể là cái chứng chỉ đấy nhiều lúc người ta không coi đấy là chứng chỉ thật đâu. Và đối với tổ chức mà cấp chứng chỉ cho bạn ấy thì họ toang đấy. Vì quy định trong ISO là chứng chỉ phải có hạn. Cơ mà cái này thì mình sẽ chia sẻ ở video sau. Để thực hiện cái quá trình chứng nhận này ấy, họ có những cái bộ lọc khá là chi tiết đối với cơ quan chứng nhận và người đi chứng nhận. Đối với cơ quan chứng nhận ấy, Certified Body CB cũng phải được chứng minh là cơ quan độc lập, uy tín và được kiểm soát bởi một tổ chức công nhận AB cấp độ cao hơn CB này nhiều, nhằm mục đích là quản lý cái CB này xem nó có đúng là độc lập và uy tín không. Cái này thì mình cũng đã chia sẻ ở video trước rồi, các bạn có thể tham khảo. Cái video ấy tên là gì nhỉ? Video ấy là chia sẻ về các cấp độ chứng nhận trong audit. Cái này thì mọi người cũng có thể tham khảo để rõ hơn nhé. Còn đối với người học thì làm sao nhỉ? Người đăng ký ấy? Thông thường ấy, ngay cả học viên ấy mong muốn có được chứng nhận nào đó đi chăng nữa thì họ cũng phải đạt được một số yêu cầu nhất định, như là kinh nghiệm này, thời gian làm việc này, làm việc ở đấy trong thời gian bao lâu rồi này, trình độ thế nào, nó mức độ hiểu biết ra sao này. Thế tôi ví dụ mới vào nghề chân ướt chân ráo thì chắc là không đăng ký được đâu nhỉ? Đúng rồi, mới vào nghề hoặc kinh nghiệm còn quá ít ấy thì đăng ký chứng nhận ấy, họ loại ngay hồ sơ của bạn ở ngay vòng gửi xe ấy. Họ đòi hỏi kinh nghiệm và phải có tri thức nhất định không ạ? Thế thì bài kiểm tra ở đây thì sao nhỉ? Nếu nói về bài kiểm tra ở đây ấy thì phải nói là khó vãi cả linh hồn ra luôn ấy. Kiểu như bạn đi học chẳng hạn, cô giáo dạy bạn là 1 cộng 1 bằng 2, 2 cộng 2 bằng 4, 4 cộng 4 bằng 8 chẳng hạn. Thì khi đi thi ấy, thì nó cho bài kiểm tra của bạn phải tính đạo hàm vi phân. Thật á? Ông có chém gió không này? Chỉ hơi chém tí thôi. Cơ mà phải nói là cái bài kiểm tra đây rất là khó. Ok. Thế nên ấy, ông mà không chuẩn bị kỹ lưỡng ấy, có kiến thức ổn ấy, mà vội vàng đi đăng ký chứng nhận nào đấy ấy, thì chỉ có mà tốn tiền đăng ký phải không? Đúng rồi. Đến lúc đi thi ấy, chỉ có mà cắn bút mà thôi. Như vậy là tôi đã hòm hòm kiến thức về chứng nhận và certify rồi. Bây giờ chúng ta trở lại với cái trường hợp của ông đi. Ông dùng từ chứng nhận cho cái việc công ty ông cấp chứng chỉ auditor cho ông ấy. Như thế có ổn không? Hình như có điều gì đó sai. Không phải sai đâu, mà là chưa đúng thôi.
Thế công ty ông là bên thứ mấy? Nhớ lại video hôm trước của tôi về các loại audit xem nào. Bên thứ nhất ông ạ. Vậy xem lại định nghĩa của chúng ta. Chứng nhận là do bên thứ ba cấp, chứ không phải là bên thứ nhất nha. Đấy là điều đầu tiên. Ngoài ra, tôi xem chứng chỉ của ông ấy còn không có hạn hiệu lực nữa. Đích thị đây không phải là chứng nhận rồi. Vậy thì tóm lại thì đối với trường hợp của tôi ấy, nếu tôi không dùng từ chứng nhận thì dùng từ gì ở đây là hợp lý? Thì dùng từ xác nhận năng lực, qualify thì phù hợp hơn. Nhưng mà cái này tôi sẽ giải thích ở video sau nhé. Như vậy mình đã nói về quá trình chứng nhận certify cho các bạn rồi. Thông qua ví dụ của Lulu, ông ấy mới nhận được cái chứng chỉ auditor nội bộ ấy. Hy vọng mọi người nhận diện được rõ trường hợp nào dùng cái từ chứng nhận này, certify cho phù hợp. Hay đấy, may mà ông nói trước, không thì tôi lại đi khoe lung tung, người trong ngành người ta cười rồi ấy. Video sau mình sẽ nói về xác nhận năng lực, qualify, và có thể là mình sẽ so sánh thêm nữa certify với qualify này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video đấy nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah.